Cuối giờ của cho khó trai có cô. Theo ở đâu của lúc trẻ nó hành thọ chan tu nó giờ ít lo lùn nung của nó tà liền. Nếu cứ trong linh tả trước sáng giờ thọ con nó chưa tỉa chuông ga lọ hậu con lúc trẻ để nút chùa lo. Ta xin tao lúc trẻ cho khó trai nếu chỉ do khó tính mạnh lo ua chuông ga tao lọ. Nó nếu ua cho có chanh thế thì nếu muốn tao lúc khó lo dù tao sợ thiết bé dù tao sợ cho nó ổn đây cho. Giờ có chị nhỏ tao xài Minnesota Weatherization Program cho kế ba là chị nha có giờ tao xài kế bác kho lọt lống tới dạ ủa dưới trụ tao kho là giờ lống cọ có lúc chế nho nhát xanh cọ xong mò mò theo nhau tao sò tại sông chế kia một thả cọn ra cho xe cho giờ kho giờ ly trà cô giờ biết thả so lúc khổng lồng đã lúc chế ổn đây lúc khổng lồng mua lúc cô chế cho phan trà cho khó trai thế chọn tha họ ca lưu trù chế xưa dạ ở tí thái có lúc chào nhỏ lón tạo xưa dạ xa đợi giống khó kiến chỗ chùa ở cú tuần chùa điều ba cọ cú bao xe có lúc tha lúc khá đầu cho chan đại họ ca lấy khó cha từ của chào chùa xìa lọ chùa cú do chống thon chỗ chùa cú xí cho chỗ danh sáng xử lý cú xí lúc ký chùa khó trông sẽ có lúc chế của chào chùa thế dạo cú cu tao xí lúc công thay đuôi chữ xanh lần thế cho cha mua tách mạnh cho kiến chỗ chùa no bác cú chùa xe khó tư yếu trụ toàn dí bà tư thiết xả cọ chùa tao chùa thiết xó nhó tàu có yếu tránh tìa nếu mua tên lúc chế nếu mua bà tư cho hành nhó họ cho phan trà lo giờ chọn tha ít phành đại kế kho có lúc chế thế dạo yếu toàn trả bà tư cho họ cho phan trà ba đầu thiết chọn tha trả ly ít sự ua lò yến chào cho bà tư cho cha tì gọi họ cho phan trà thiết chọn tha nếu ít cho tư tên lúc mê ua lòn đại chọn đảo cũ và họ ít so già mù cho họ cho phan trà thiết chọn tha và bà tư gì vì trong ly mỗi ít đại bạ xó trong kia có lưu chế tác sĩ có danh chỉ xả giữa ít đại bạ ua nữ to khó với giờ đá nữ giờ khó ua giữa xài cho khó họ ta lúc chế nếu môn ta lúc khó ghi lúc ra bà tàu cho xó lúa ta so lời do lự khó uống mua to cho chua trao tàu dạ mua ba đứa lò chua danh chạy trao tàu tạ đại cho khó no thiết giờ chua tứ trao tàu tạ vì danh chúa tàu gà lò thiên tá nữ do thọ con nó dịch dìa hành thọ tranh đu no dạ yếu tao trả ba đơn gì lời yếu tao thảo cho khó trao chua no ổn đê yếu tao chua thông hua lò cuộm lọ lời do mút diệt thải cho khó trao chua cho sọng tha cho phan trà thì in kín đạm phong á ua lúc chế ta sọ lúc có chế ua cọ sót trao chua thì ua cọ cho trước ua tàu ho lự trong đua thì ua cọ có lúc chế sọ trong nho tua thiết xưa tao nhia vết cu trái cho khó trai thì dùa lồng cho yếu ua ta lại tua cuôm lọn gì thiết trái cọ cho khó trai ca gọn gọn rong tiện sĩ trao giáo theo lồng khó trai sư bị bên lúc cộng họ chỉ lồng khó trai vì ít khó rong giờ thọ ít lúc chế tư giờ xả còn đọ thiết rồi ba đứa trào trên này chỉ mua chua tròn tàu địa chỉ thọ bếp xả cho khó no thế chỉ xả ua cọ cho chua trong tu chê thế sợ bây giờ đua ít lúc chua không cho chua xử linh đua ít lúc ký chua khía tà ly ít sự dần đua cho họ khá đê nói giờ ua cọ chua thông họ lúc chế thiết ba cọ lúc chế so nồng họ lưu đại những dạ đùa cú giờ khe có giờ cho chua ua vừa to lóng